Tôi mặc quần áo cho mình, đang chuẩn bị ra ngoài rước người, ai biết vừa mở cửa. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, một cảnh sát đứng ở cửa cười với tôi. Kẻ rước người lại có động tĩnh, sư phụ bảo ta bảo vệ ngươi. Tôi kiên trì ra khỏi cửa, Lục Bình Thân cũng kiên trì ở bên cạnh tôi bảo vệ. Cảnh sát đã phát hiện khăn lụa đỏ khiến họ đau đầu gần đây. Vụ án rước người hàng loạt rất có thể là nhằm vào cảnh sát hoặc sự trả thù của gia đình cảnh sát. Tôi vui mừng cười, mặc dù logic không đúng lắm, nhưng cuối cùng cũng bị tra ra. Cha tôi là cảnh sát hình sự giỏi nhất thành phố Giang. Số lượng tội phạm mà ông ta bắt vào tù là vô số. Nếu như hung thủ đến vì hắn, vậy thì tôi rất có thể sẽ là mục tiêu. Tất cả 8 người chết đều là phụ nữ. Tôi cũng muốn rước đàn ông. Nhưng khó khăn này không phải hơi lớn sao? Tôi đến trung tâm mua sắm. Bây giờ là 9 giờ tối. Đèn trong trung tâm mua sắm vẫn sáng, vui nhộn. Tôi xem ở đây xem ở đó. Dường như không có mục tiêu. Thực ra mục tiêu của tôi rất chính xác. Tôi thấy một người phụ nữ, cô ấy mặc váy màu hồng. Trên đầu còn có nơ bướm cùng màu. Nhìn từ xa, giống như một bông sen hồng duyên dáng. Bạn trai cô ấy chăm chú xách váy trên người cô ấy. Hạnh phúc trên khuôn mặt cô gái không thể giấu được nữa. Tôi không nhớ gì về 5 năm trước, có một lính cứu hỏa. Hắn bị phá hủy một nửa khuôn mặt để cứu người trong biển lửa. Nhìn gì? Lục Bình Thâm có lẽ nhận thấy có gì đó không ổn với tôi. Đẩy vai tôi. Tôi giật mình, ném cho anh ta một cái nhìn buồn chán. Thích cái váy đó, tôi sẽ mua cho em. Hắn kéo tay tôi để vào cửa hàng. Tôi hất tay hắn ra, nói là mấy triệu. Anh mua được không? Nếu em thích. Phá sản, tôi cũng mua cho em. Người ta nói cảnh sát rất cảnh giác, nhưng anh ta không hề nhận ra. Tôi ghét anh ta đến mức nào. Tôi thấy cô gái đó vào nhà vệ sinh. Tôi nói với Lục Bình Thâm là tôi muốn đi vệ sinh. Hắn bất cẩn nói đi. Tôi sẽ đợi em bên ngoài. Anh ấy giúp tôi xách túi. Tôi đưa tay ra bảo anh ta đưa cho tôi. Bên trong ngoại trừ giấy vệ sinh là những công cụ tôi cần. Khoảng 5 phút nữa, có những phụ nữ la hét chạy trốn khỏi nhà vệ sinh. Người ra ngoài la hét không phải là tôi, cũng không phải người chớp, mà là những người khác trong phòng tắm. Khi có người xông vào, tôi chỉ nhìn thấy cô gái vừa mua váy ngồi trên bồn cầu trong nhà vệ sinh có thể bị đam. Một con gieo trái cây dài tới 20 cm ngay trong tim cô ấy. Máu đã nhuộm đỏ váy dài của cô ấy. Và điều đó không đáng sợ. Điều kinh khủng là mặt cô ta bị người ta ném axit sulfuric. Mắt thường có thể nhìn thấy làn da trên mặt cô ta. Lục Bình Thâm thối giữa nhìn một cái rồi đứng bên cạnh. Tôi đã mất khả năng phản ứng. Theo sát sự phát hiện của đôi mắt tinh tường, cửa sổ nhà vệ sinh đã mở. Hắn phản xạ chạy về phía cửa sổ kia. Không biết đã thấy gì, không để ý, nhảy cửa sổ bỏ đi. Khi anh ấy quay lại, cảnh sát đã đến hiện trường. Lúc này anh ấy mới kịp chăm sóc tôi, nắm tay tôi và hỏi Tiểu Kiều: em ổn chứ? Sao tôi có thể ổn chứ? Hứa sẽ bảo vệ tôi. Kết quả một chút gió thổi cỏ động thì chết lặng. Tôi không quan tâm. Nếu ai đó thực sự đến đây để trả thù cha tôi không thể chết một lần được. Tôi lặng lẽ lắc đầu. Sau đó giả vờ nói người chết rồi. Thật kinh khủng. Tôi là nhân chứng. Bị mời đến đồn cảnh sát điều tra là chuyện rất bình thường. Nhưng tôi đã chuẩn bị đầy đủ rồi. Vụ án rước người hàng loạt của khăn lụa đỏ vốn là trách nhiệm của bố tôi, và tôi đang ở hiện trường vụ án. Nhưng hắn ta tự nhiên nghi ngờ một cách hợp lý. Kẻ rước người muốn rước tôi. Chỉ là có người chịu khổ thế mạng tôi. Vì vậy, khi anh ta quay trở lại đồn cảnh sát, không nói hai lời liền cho tôi một cái tát lớn. Con bị sao thế? Bố bảo con ở nhà mà. Bố đã nói với con chưa? Đi ra ngoài đừng mặc quần áo sặc sỡ như vậy. Hắn lớn tiếng quát tháo. Không đợi tôi ủy khuất, hắn lại ôm chặt lấy tôi. Không sao là được rồi. Không sao đâu. Hắn nhìn vết đỏ trên mặt tôi, lại hối hận mình quá bốc đồng. Bởi vì tôi là một cô con gái ngoan ngoãn và hiểu biết. Tôi ngoan ngoãn, xin lỗi, con xin lỗi bố. Là con không tốt. Hắn tự nhiên không để ý xem xét trong lòng tôi nghĩ gì, vội vàng hỏi tôi tình hình lúc đó thế nào. Lúc này tôi vẫn chưa có bất kỳ nghi ngờ rước người nào. Hắn tự hỏi tôi, và có một nữ cảnh sát ở bên cạnh làm báo cáo. Tôi nói với anh ta, khi tôi vào nhà vệ sinh, không ai đợi bên ngoài. Cửa phòng vệ sinh có thể tiếp cận đã đóng, nhưng tôi không thấy gì lạ cả. Sau đó, sau khi tôi vào phòng, rất nhanh đã nghe thấy tiếng hét của phụ nữ. Khi tôi ra ngoài, tôi vừa kịp nhìn thấy người chết. Bố tôi cau mày hỏi, là tiếng người chết hay tiếng nhân chứng? Tôi nghĩ rồi nói chắc là nhân chứng. Khi tôi mở cửa, hắn ta hét lên và chạy ra ngoài. Thấy cảnh tượng đó ai không được chạy, và lý do tôi không chạy đó là tôi vừa rước xong người. Cần bao nhiêu lâu để xây dựng tâm lý. Thứ hai là vì tôi là kẻ tàn tật, không chạy được. Tôi bị cắt cột chân phải dưới đầu gối. Nhưng sau khi nẹp kẹp, đi bộ, cuộc sống hàng ngày không có gì khác biệt. Muốn rước người thì khó quá. Vũ khí của tôi là một chiếc khăn dài màu đỏ. Tôi sẽ tìm cách cuốn khăn lụa quanh cổ nạn nhân, sau đó dùng hết sức lực từ phía sau, kéo cho đến khi đối phương ngạt thở.
Nhưng tối nay tôi không chuẩn bị khăn lụa đỏ. Vì vậy, phương thức đã thay đổi. Cảnh sát còn có thể phá vụ án giết người này cũng được coi là vụ án giết người hàng loạt khăn lụa đỏ. Một người phụ nữ khác sợ chết khiếp. Nói cũng tương tự như tôi. Việc này khiến Lục Bình Thâm cũng bị kích thích rất lớn. Hung thủ đang cách hắn một bức tường. Nơi đó đã giết người. Anh ấy giận dữ nói tôi không nên đi về phía nam. Lẽ ra anh nên đứng trước cửa phòng vệ sinh nữ. Tệ đến nỗi tai tôi dựng lên rồi. Và tôi nghĩ anh không thể là một kẻ biến thái được. Nhưng anh ấy tức giận và bất mãn hơn. Hắn hối hận đến chết. Cửa sổ đó chắc là do hung thủ cố ý đánh lừa anh. Chắc nó đang trốn ở đâu đó trong nhà vệ sinh. Anh nghĩ nhiều quá. Tôi an ủi anh ta rằng sau khi anh đuổi theo, an ninh của trung tâm mua sắm sẽ đến ngay lập tức. Không ai rời đi cả. Có một vụ giết người ở trung tâm mua sắm. Hắn lại là tội phạm, trộn lẫn trong đám đông, ngụy trang trốn thoát không khó. Tôi mím mặt, thành kính nhìn xem hắn cuối cùng cái gì cũng không nói. Ngày hôm sau bố tôi về nhà tắm thay quần áo. Lục Bình Thâm khẩn trương hỏi sư phụ hắn, có phải là khăn lụa đỏ không? Bố tôi thở dài nặng nề nói hẳn là vậy. Người chết Hầu Ninh là người sống sót sau vụ cháy nhà chọc trời 5 năm trước. Nhưng phương thức giết người đã thay đổi, công cụ dao sắc sau khi chết còn bị biến dạng. Điều này không phù hợp với thói quen phạm tội của khăn lụa đỏ. Khăn lụa đỏ thích vào ban đêm, chọn một nơi xa xôi để phạm tội. Và lần này là khoảng 9 giờ tối. Hơn nữa là nơi có lưu lượng người dân lớn. Sau cuộc thảo luận của họ có một câu trả lời tuyệt vời. Bố tôi nói có thể có sai sót trong hướng đi của chúng ta. Lục Đình hỏi nói thế nào? Kẻ giết người hàng loạt hầu hết là những người có bệnh trong tim. Chúng có ham muốn giết người rất lớn. Có thể tìm thấy một số loại kích thích trong giết người. Niềm vui, những thứ này có thể là biểu hiện của tội ác. Cũng có thể là sau khi ăn, giết người trong ngắn ngủi. Đấu tranh với cảnh sát, chúng tra tấn là lâu dài. Giết người là một chuyện, kẻ giết người hàng loạt rất nhiều người. Có lẽ nó giống như giết một con chó con. Hắn ta sẽ án binh, đấu tranh với cảnh sát. Đó là niềm vui khi chiến đấu với mọi người. Bản thân sẽ dám làm nhiều chuyện hơn. Đây không phải là hiếp dâm giết người, cũng không phải cướp giết người, không phải bán sát nhân. Kẻ giết người nằm trong số những vụ giết người này, không nhận được bất kỳ lợi ích bổ sung nào. Vậy cái gì đã giúp hắn tiếp tục giết người? Không hổ thẹn là bố tôi, càng ngày càng gần với sự thật. Bởi vì bố tôi quá lo lắng cho sự an toàn của tôi, cho nên liền để Lục Bình Thâm sống ở nhà. Ban đêm Lục Bình Thâm ở phòng khách xem tivi. Trên tivi vẫn đang phát liên quan đến vụ giết người trong nhà vệ sinh của trung tâm mua sắm. Tôi nhìn lên bàn, có rất nhiều giấy viết với thông tin vụ án. Tôi ngẫu nhiên cầm hai cái lên xem, thì thầm, em sẽ giúp anh cùng nhau sắp xếp vụ án. Có lẽ nên thoát ra khỏi suy nghĩ của anh. Sẽ có thu hoạch bất ngờ, có tôi là hung thủ giúp đỡ. Hắn đương nhiên sẽ có thu hoạch tốt. Hắn dừng lại cảm thấy chán và bắt đầu nói với tôi về vụ án. Từ tháng 11 năm ngoái, mỗi tháng có một người chết. Nhưng ngày không chắc chắn, 8 nạn nhân phía trước, tất cả đều bị người ta bóp cổ đến. Người chết sẽ để lại một chiếc khăn lụa đỏ bên cạnh. Hiện trường đều sạch sẽ, nhưng cũng không phải là không có manh mối. Nhìn kìa, quỹ đạo cuộc sống của người chết về cơ bản trùng hợp ở khu vực này. Nhưng quỹ đạo này cũng là nơi hung thủ thường xuyên lui tới. Tên của từng người chết tất cả đều xuất hiện trong tủ hồ sơ của cảnh sát. Tất cả đều là những người sống sót của một số trường hợp. Ví dụ, Trương Nhã Cầm đã chết vào tháng trước, là con gái bị bắt cóc 6 năm trước. Nhưng cảnh sát đã cứu cô ta. Tất nhiên cảnh sát cũng đã hy sinh rất nhiều người. Còn có Chu Đình này, người đã chết vào tháng 12 năm ngoái. Vụ cướp ngân hàng 3 năm trước. Cô ta là nhân viên ngân hàng, bị bọn cướp bắt làm con tin. Trong nỗ lực giải cứu của cảnh sát, cô ấy an toàn. Đáng tiếc cảnh sát có người bị thương, có người chết. Còn có người Châu Tuyết đã chết tháng trước, là 8 năm trước. Nói đến đây, Lục Bình Thâm không tự chủ được nhìn về phía chân phải của tôi. Giao diện tôi nhận được tin nhắn là bên liên quan đến vụ đánh bom đồi Sống Xanh. Cùng một lúc, tôi bị tai nạn xe hơi với mẹ và em trai tôi. Mẹ và em trai tôi chết ngay tại chỗ. Tôi bị cướp một cái bắp chân. Nghe nói vụ tai nạn xe đó là tội phạm, trả thù cá nhân bố tôi. Nhưng cho đến giây phút cuối cùng tôi được cứu sống. Không bằng chữ ký của ông ấy, hay là chữ ký của lãnh đạo cục. Chúng ta sẽ không bao giờ quan trọng bằng nhiệm vụ của ông ấy. Cũng từ lúc đó, Lục Bình Thâm bắt đầu rút khỏi điều tra vụ án, hết lòng bảo vệ tôi. Nếu là anh sẽ đưa ra lựa chọn giống bố chứ. Anh sẽ làm vì bọn anh là cảnh sát. Bất cứ lúc nào, không ai trong chúng ta có thể từ bỏ nhiệm vụ của mình. Tôi biết điều này rất không công bằng với người thân của bọn anh. Nhưng khi bọn anh chọn làm cảnh sát, đã lựa chọn rồi. Cho nên anh sẽ không kết hôn. Anh sẽ không đặt nguy hiểm trong công việc của mình vào người anh yêu. Xin chúc mừng. Bỏ lỡ cơ hội sống sót cuối cùng. Tôi đứng dậy và đứng sau ghế sofa, dùng tay thay khăn lụa vòng quanh cổ hắn. Thật ra chỉ cần bị quấn quanh cổ, người bình thường rất khó trốn thoát. Nhưng Lục Bình Thâm đã được đào tạo chuyên nghiệp. Chỉ có chút sức lực này của tôi, anh ta vặn cổ tay tôi ngay tại chỗ, trực tiếp thoát khỏi tay của tôi. Em nói với tôi, giết người không khó, điều khó khăn là làm thế nào kẻ giết người lấy đặt vào cổ nạn nhân. Rồi anh ấy trở nên kích động. Tại sao lại là khăn lụa đỏ? Khăn lụa đỏ tươi sáng và bắt mắt. Cảm giác kích thích đối với con người rất mạnh. Đây là hầu hết phụ nữ, tất cả sẽ thích màu sắc.
Vì vậy, nếu kẻ giết người là phụ nữ, nhưng sự phòng thủ sẽ giảm đi rất nhiều và anh ta đi đến một kết luận. Kẻ giết người dùng phương thức lừa gạt để nạn nhân tự nguyện theo hắn đến nơi hẻo lánh đó. Đúng vậy, kẻ giết người có thể khiến họ cảm thấy tin tưởng. Tôi đã cười, cũng không chắc. Tôi thấy anh ấy gặp phải nút thắt cổ lại nhắc nhở tại sao hung thủ không mang vũ khí đi, mà là để lại chiếc khăn lụa đỏ ở hiện trường vụ án. Đơn giản để em đặt tên cho vụ án là vụ án giết người hàng loạt khăn lụa đỏ. Lục Đình Thâm hỏi đi hỏi lại. Tại sao? Tại sao? Rõ ràng có thể mang đi, không tìm thấy vũ khí giải quyết vụ án sẽ khó hơn. Tại sao hung thủ để lại? Thấy hắn không tìm được đáp án. Tôi nhắc nhở một lần nữa, tên của từng người chết, tất cả đều xuất hiện trong phòng hồ sơ của sở cảnh sát. Có thể không? Kẻ giết người có cơ hội nhìn thấy những tập tin này. Thực ra khi gợi ý đến đây, tôi muốn chỉ vào chính mình và nói, nhìn kìa, tôi là kẻ giết người. Nhưng đến phút cuối cùng, hắn vẫn không nỡ hoài nghi tôi. Kẻ giết người không chạy, hắn đang ở hiện trường. Đó là người phụ nữ hét lên. Tôi không khỏi có chút thất vọng. Nếu anh đi giết người, anh có thể làm được không? Ngay lập tức làm phẳng cơ thể, ánh mắt nhìn tôi đều thay đổi. Đừng nói anh ta là một cảnh sát được đào tạo. Cho dù hắn là người bình thường, đến bước này, hắn cũng sẽ đem trọng tâm nghi ngờ rơi vào người tôi. Tôi là con gái của cảnh sát. Tôi lớn lên với cảnh sát. Cách điều tra thông tin người chết, cách lập kế hoạch giết người, cách đảo ngược kim. Tôi đáp ứng mọi điều kiện. Điều duy nhất tôi không đủ điều kiện, tôi bị thiếu một chân. Nhưng họ không biết, để trở thành một người khỏe mạnh, tôi đã cố gắng thế nào. Không thể nào. Tiểu Kiều, đừng đùa với tôi. Lục Đình Thâm một bộ không thể tin được biểu tình. Nhưng tôi không để ý, người học việc mà hắn tự tay đào tàu đã trở thành kẻ giết người. Chắc là anh ta sẽ rất bị kích thích. Anh là cảnh sát, anh có thể xem hồ sơ. Tôi được đào tạo chuyên nghiệp. Giết người dễ dàng. Mỗi khi có một vụ giết người, không thể chứng minh được tung tích của mình. Bố anh là đồng nghiệp của bố tôi. Sự hy sinh của ông ấy không thể tách rời khỏi bố tôi. Đó là động cơ. Dấu tay trong găng tay giết người. Chai chứa axit sulfuric cũng có dấu vân tay của bạn. Tôi biết đến lúc này, anh ấy sẽ cảm thấy có gì đó không ổn. Sẽ đột nhiên cảm thấy hơi đau đầu buồn nôn. Sau đó anh ta sẽ trở nên cáu kỉnh hơn. Đồ đạc trong nhà bị hắn làm loạn. Đồ vật rơi xuống đất. Tất cả là vì tôi đã thêm thứ gì đó vào thức ăn của anh ấy. Tiếp theo tôi chỉ cần gọi một cuộc điện thoại. Bố ơi, cứu nhanh con lên với. Cứu con. Cuối cùng anh ta sẽ thấy một khăn lụa đỏ rực rỡ nhảy múa trước mặt anh. Cảm giác kích thích mạnh mẽ sẽ để hắn tìm mọi cách bắt hắn. Khoảng 5 phút sau, tôi nghe thấy tiếng bước chân dữ dội bên ngoài cửa. Bố cố gắng kéo cửa. Đáng tiếc là cửa đã bị tôi khóa rồi. Bố tôi vội quá. Cửa lại không mở được. Và anh ta có một khẩu súng. Nhưng mở khóa bằng súng là cách dễ nhất để nghĩ đến. Lại có tiếng súng nữa, đủ để cho Lục Đình Thâm mê sảng lập tức tỉnh lại. Là cảnh sát, phản ứng đầu tiên khi nghe thấy tiếng súng nhất định là rút súng chống cự. Vì vậy, tôi đã đợi khoảnh khắc bố tôi bước vào cửa. Hắn sẽ thấy ai đó chĩa súng vào hắn. Vì vậy, anh ta sẽ không ngần ngại bắn. Ngay sau đó cánh cửa mở ra. Lục Đình Thâm ngã rồi. Tất cả cảnh sát đổ vào. Đồng tử của bố giãn ra, nhìn thấy Đình Thâm nằm trong vũng máu. Cũng sẽ thấy tôi sắp ngạt thở. Trên cổ tôi cũng quấn một chiếc khăn lụa đỏ rực rỡ và chói mắt. Và trên chiếc khăn lụa đỏ đó, giám định y khoa sẽ phát hiện dấu vết của 8 nạn nhân phía trước. Đó là kế hoạch của tôi, mọi thứ đều hoàn hảo.